nặng đi nè. Mấy anh đang tới gom lót đi cầu các bạn. Quá lúng rồi. Vô cái cầu không? Còn nó nằm đúng là đi nó nằm thiệt chứ. Cái thân dễ gì. Dễ rồi luôn. Khổ đó. Dạ. Quá lúng các bạn. Mấy anh đang dùng gom lót cây cầu rồi. Đây nặng dữ. Ta nắm ngón tay một lên rồi. Cái đủ má ba bay là cha thôi.
3 nhưng vẫn hoạt động tốt các bạn. Con này hiếm gặp đi chung lắm nha các bạn. Bên kia là con DC70 các bạn ơi. Chiếc máy cắt có một chiếc máy kéo các bạn. Trong vuông tôm. Nghe nông dân nói là sau khi thu hoạch lúa thì sẽ dọn vuông lại thả tôm các bạn. Đây, con DC70 rút. Ở trên có anh sử dụng live cam nha các bạn. Phía góc dưới kia lúng nên mấy anh cắt từ khuôn trên này dài xuống nha các bạn.
kéo khá nhiều lúa nha các bạn. Lắc quá lắc rồi. Mình sẽ di chuyển theo cái máy kéo coi nó qua cầu như thế nào nha các bạn. Máy kéo đang tháo dĩ cầu, lắp dĩ cầu đầu tiên nha các bạn. Anh đã gác được dĩ cầu đầu tiên lên các bạn ơi. Đang chạy đang cho dĩ cầu nó rớt xuống nha các bạn. Tiếp tục lui lại để lôi dãy cầu thứ hai bắt lên bờ kia các bạn. Hiện tại có một anh đang đào cho cái bờ nó thấp xuống, đang bỏ dãy cầu xuống bằng dãy cầu bên kia các bạn. Đã bỏ được chỉ cầu thứ hai xuống rồi. Mấy anh bị chỉnh sửa cho nó ngay lại máy chạy qua các bạn.
dãy cầu phụ nối nữa nha các bạn. Kubota DC 70 lút qua trước nha các bạn. Dãy cầu nó muốn chạy ra luôn các bạn ơi. Cầu đúng dữ lắm nha các bạn. Đây có cái bờ máy chạy qua đây luôn các bạn ơi. Mấy anh đang độn gom lót dãy cầu tiếp tục đi chiếc thứ hai qua các bạn. Rồi con thứ hai tiếp tục chạy qua các bạn ơi. Hiện tại là có anh đang tiếp tục đào sửa cho dốc nó thấp xuống để máy kéo chạy qua dễ dàng hơn nha các bạn. Đây hai chiếc máy kéo chuẩn bị đợi anh sửa cầu xong sẽ chạy qua các bạn ơi. Cái máy nó không được tao bên kia, tao lại qua chỗ khác. Nó chưa nắng mà đụ mày nghe cái máy chạy mệt. Thì không để bà nó trên này chạy nó đi lên. Để luôn rồi đó. Bắt rồi không đây. Chúng mình sửa chậu lại cái đậm ơi. Bạn đi rồi sửa. Rồi tiếp tục có một chiếc máy kéo lúa đang chạy vô nữa các bạn ơi. Qua cầu chạy xuống rồi tiếp tục lấy chến qua các bạn. Ôi, cầu nó nhịp lúng lúng các bạn. Có chiếc máy kéo đang chạy qua chuẩn bị qua cầu các bạn. Chiếc máy cắt xong rồi giờ máy kéo ra kéo lúa luôn các bạn.
tiếp tục có chiếc máy kéo chạy ra nữa nha các bạn. Đang trả số lại lấy chớn các bạn ơi. Máy kéo chuẩn bị qua cầu các bạn ơi. Đó, anh hiện tại anh đang trả số lại, vô số bò qua từ từ các bạn. Làm cắt đồng vuông tôm phải bắt cầu qua vuông rồi nha các bạn. Đó. Đây có bờ rồi chạy vô. Rồi tiếp tục có một chiếc máy kéo lúa đang chạy vô nữa các bạn ơi. Qua cầu trả số tiếp tục lấy chớn qua các bạn. Cầu nó nhịp lúng lúng các bạn. Dẫn theo máy chạy lên bờ luôn các bạn. Con này là con Kubota DC70 nút nha các bạn. Trả số để quay đầu lại các bạn.